Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Bữa nay tôi sẽ chỉ cho các bạn một cái phương pháp quản lý thời gian mà tôi tin rằng nếu các bạn xài cái chiêu này á thì khi các bạn làm việc hay là học tập, xung quanh các bạn á hiếm ai chơi lại các bạn lắm. Thiệt, coi hết cái clip này đi rồi các bạn sẽ thấy. Rồi, hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình ngày hôm nay. Các bạn đừng quên nha, chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng đều đặn hàng tuần. Tuần nào cũng có vào lúc 7 giờ tối thứ Bảy trên kênh YouTube của Web 5 ngày. Các bạn chỉ cần gõ từ khóa Web 5 ngày ở trên cái thanh tìm kiếm thì video trên cùng sẽ là video mới nhất các bạn nha. Rồi, bây giờ mình vô cái khúc rất quan trọng, rất hấp dẫn, đó là kỹ năng quản lý thời gian mà khi các bạn biết áp dụng thì những người làm việc hay là học tập mà cạnh tranh với các bạn khó lòng mà chơi lại lắm ha. Vậy thì cái ruột của cái phương pháp này là gì? Từ từ, đừng nóng. Trước khi mà đi vào cái phần thực hành á thì tôi muốn dành một cái chút ít thời gian để phân tích cái ích lợi của phương pháp quản lý thời gian này cho các bạn. Bởi vì sao? Tôi tin là nếu các bạn thấy được mọi cái lợi mà các bạn sẽ đạt được từ phương pháp này á thì bạn sẽ có động lực tốt hơn rất nhiều để xài nó. Và các bạn yên tâm đi, phần này sẽ ngắn thôi. Phương pháp quản lý thời gian mà không ai chơi lại này có các lợi ích như sau. Thứ nhất, bạn sẽ dùng được hết 100% của 8 tiếng hàng ngày của mình á, 8 tiếng làm việc quan trọng nhất á. Bạn dùng được hết những cái đó để làm việc và học tập hiệu quả. Bạn không phí phạm một giây một phút nào hết, tôi nói thiệt. Cái lợi thứ hai là gì? Phương pháp này sẽ kích thích được cái cảm hứng làm việc của các bạn. Bạn sẽ có cái cảm giác là bạn muốn làm việc và hài lòng với những việc mình làm. Và nó cộng hưởng vô các bạn. Chính cái sự hài lòng này á, nó sẽ làm cho các bạn càng muốn làm việc và làm việc hiệu quả hơn. Chút xíu nữa bạn sẽ thấy ha. Và cái lợi thứ ba là gì? Cái đầu óc của các bạn sẽ rất lành mạnh khi áp dụng cái phương pháp này. Bởi vì sao? Bởi vì mình sử dụng thời gian hiệu quả cho những việc có ích thì đầu óc của mình không còn chỗ cho những cái điều tiêu cực và điều xàm xí đú. Đúng không? Đó, các bạn thấy đó là 3 cái lợi ích lớn nhất của phương pháp này. Tôi hy vọng là bạn đã thấy được cái đích đến mà bạn sẽ đến sau khi xem cái video này ha. Ok, bây giờ chúng ta vào phần thực hành nha. Rồi, chúng ta đã gặp nhau ở phần thực hành. Yeah. Cuối cùng cũng được thực hành. Để mà làm cái phần thực hành này á, thì các bạn nhớ nha, các bạn sẽ cần một loại đồ nghề. Một cái loại đồ nghề nó rất đơn giản thôi nhưng phải có mới làm được. Đó là gì? Một cuốn sổ hay là một cái phần mềm ghi chú trên điện thoại. Nha, đơn giản vậy thôi, phải có cái này thì làm nó mới thuận tiện được. Bản thân tôi thì tôi rất là thích dùng sổ tay nên thôi tôi sẽ dùng cuốn sổ ha. Nhìn cuốn sổ thấy nó ham và nó có cảm hứng làm hơn ha. Vậy thôi, bây giờ mình vô bước 1 nha. Rồi, đây là bước số 1 của phương pháp quản lý thời gian mà không ai xung quanh các bạn chơi lại. Bước 1 là gì? Các bạn hãy nhớ cái khung giờ này giùm tôi nha. Vào đúng 4 giờ 40 phút chiều, bạn hãy lấy cuốn sổ này ra hoặc là cái phần mềm ghi chú ra. Ở đây tôi nói rồi mà tôi khoái cuốn sổ đúng không? Vậy thì tôi lụm cuốn sổ ra. Và trong cuốn sổ này á, tôi sẽ ghi theo cái mẫu như các bạn đã thấy ở trên màn hình. Như các bạn đã thấy chúng ta có cái gì? Có cái mục ngày giờ, có cái mục là mục tiêu, có cái mục là nhiệm vụ cụ thể. Nha, hãy viết cho giống tôi đi rồi tôi sẽ chỉ cho các bạn. Những cái thứ đơn giản này sẽ làm cho các bạn bá đạo và không ai học tập hay làm việc lại các bạn đâu. Rồi bây giờ các bạn điền cùng tôi ha. Ở cái mục ngày thì bạn hãy ghi cái ngày của ngày mai nha. Ví dụ hôm nay là ngày thứ 6, ngày 1 tháng 10 đi. Tôi ví dụ cho các bạn dễ hiểu. Thì ở ô ngày các bạn ghi cái ngày mai nha, chứ không ghi ngày hôm nay. Bạn ghi cụ thể là thứ Bảy ngày 2 tháng 10. Và các bạn nhớ là ghi luôn cái thứ nha, cho mình dễ quản lý nha. Ở cái mục giờ á thì bạn ghi là từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40. Ở cái ô mục tiêu á thì bạn hãy ghi cái mục tiêu mà bạn muốn đạt được khi mà làm việc từ cái khung giờ là 8 giờ cho tới 8 giờ 40 của ngày hôm sau nha. Và các bạn có thể thấy là cái sự mới mẻ của cái phương pháp quản lý thời gian này bắt đầu nó xuất hiện rồi đó. Bạn đặt mục tiêu về thời gian không phải là cho cả ngày mà là cho cái khung giờ từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40. Trời sao nó nhẹ nhàng quá vậy? Các bạn tập trung coi tiếp nha. Phương pháp này sẽ giúp các bạn có hết 3 cái lợi mà tôi đã chỉ ra từ lúc nãy đó. Rồi, bây giờ tôi sẽ điền tiếp. Thì bây giờ ô mục tiêu tôi điền gì đây? Bây giờ tôi sẽ lấy ví dụ về người đi làm trước đi. Còn mấy em học sinh chút xíu nữa tôi lấy ha. Rồi, thí dụ tôi là người làm nghề designer đi, người thiết kế. Thì tôi sẽ ghi ở cái ô mục tiêu đó là... Nói chung là bạn có mục tiêu gì bạn ghi mục tiêu đó đi nha. Bạn đang cần làm cái gì, bạn đang hoàn thành cái gì bạn cứ ghi vô đi. Tôi ghi là vậy.
Mình muốn tìm được 3 ý tưởng chủ đạo cho mẫu thiết kế logo cho công ty của chị khách. Đó, vậy thôi. Đơn giản và dễ dễ thôi, các bạn đừng có ham hố gì, tại vì mình lên mục tiêu cho 40 phút thôi, từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40 mà, đúng không? Cứ lên mục tiêu đơn giản dễ hiểu là được rồi nha. Và cái mục này các bạn nên dùng viết đỏ nha, để viết đặng cho nó nổi bật thôi chứ có gì đâu. Tiếp theo ở mục các bước, bạn ghi cụ thể giùm tôi nha, mô tả các bước bạn cần để đạt được cái mục tiêu ở trên. Bây giờ bạn cần những bước nào để đạt được cái mục tiêu này? Rất là đơn giản thôi, các bạn cứ nghĩ mông lung đại khái, miễn sao bạn cắt ra được bước 1, bước 2, bước 3 là lụm nha. Nó rất dễ các bạn. Ví dụ tôi thị phạm luôn cho các bạn xem nè. Ở đây bước 1 là gì? Tôi có thể ghi là đọc kỹ mô tả công việc của chị khách gửi, rồi chấm, gạch dưới ý chính của mô tả đó ha. Và qua bước số 2 là gì? Từ ý chính đã gạch của bước 1, mình sẽ tìm ý tưởng chủ đạo cho logo. Đó, vậy thôi các bạn nha, vậy thôi. Phần này tôi dùng viết xanh nha, viết đặng dễ phân biệt cho các bạn thấy. Rồi, vậy là xong bước 1 rồi các bạn. Bây giờ tôi tổng kết bước 1 lại sơ sơ ha. 4 giờ 40 phút chiều, lấy cuốn sổ ra và lên kế hoạch như hình là xong nha. Rồi, bây giờ mình tới bước 2 các bạn. Bước 2 của phương pháp quản lý thời gian mà ít ai xung quanh các bạn chơi lại các bạn lắm. Vậy thì bước 2 là gì? Sáng ngày hôm sau đó các bạn, đúng 8 giờ, bạn ngồi vào bàn làm việc hay là bàn học á, tùy vào nghề nghiệp của các bạn. Thì trước khi mà bắt đầu làm á, bạn lấy cuốn sổ ra bạn coi. Bạn dành ra khoảng 5 phút, bạn xem kỹ nó cho tôi, bạn nhẩm kỹ nó cho tôi. Sau khi mà nhẩm kỹ rồi á, hãy mới bắt tay vào làm việc. Ví dụ bây giờ tôi nhẩm thử coi để coi coi. Rồi, mục tiêu là tìm ý tưởng thiết kế logo cho chị khách, đúng không? Bước 1 là đọc kỹ mô tả của chị. Và bước 2 là từ cái mô tả đó mình tìm các ý tưởng để làm logo, đúng không? Vô thôi, bắt tay vào làm thôi. Và một cái điều kỳ diệu nó sẽ xảy ra, đó là bây giờ bạn không cần phải suy nghĩ gì cả. Bạn rất chủ động, bạn không bao giờ rơi vào cái tình trạng là ui bây giờ mình nên làm gì trước nhỉ? Bây giờ mình nên làm sao ta? Không bao giờ có tình trạng đó. Có hết rồi, rõ ràng hết rồi. Thế thì bạn siêu chủ động. Và ai chơi lại các bạn? Người ta còn đang chưa biết phải làm cái gì mà bạn đã biết ngay bước 1 bạn cần làm là gì rồi, đúng không? Rồi sau khi mà đọc lại cái bản kế hoạch quản lý thời gian, dành ra 5 phút để đọc, thì bây giờ bắt tay vô làm ha. Đọc kỹ mô tả công việc khách gửi và gạch dưới ý chính của mô tả đó. Rồi, đơn giản bây giờ lụm cái mô tả công việc của khách ra để đọc. Tôi show ra cái email của khách cho các bạn thấy nè, của chị Bãi. Thì bây giờ mình đọc coi. Dear em, chị gửi em yêu cầu sơ bộ cho mẫu logo này nhé. Rồi, cái này đâu có gì đâu quan trọng, thôi bỏ qua. Đọc tiếp. Công ty chị đang hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh cây kiểng. Cái này là ý chính nè, gạch dưới chữ kinh doanh cây kiểng. Chủ yếu bán mấy cái cây nhỏ nhỏ để làm văn phòng đó em. Cây nhỏ nhỏ để làm văn phòng, gạch luôn. Chị muốn làm một cái logo nhìn sao cho dễ chịu, phẩy thoải mái, cảm giác tích cực. Đây là yêu cầu của khách, gạch dưới luôn. Tại vì bước 1 là gì? Đọc yêu cầu của khách và gạch dưới những ý chính để bây giờ gạch. Đó. Rồi tiếp nè, mà ráng đừng làm trùng với mấy công ty trong ngành của chị nha. Đừng làm trùng, gạch luôn, chị cảm ơn. Rồi, ok. Xong bước 1. Cái bước này chắc mất 5 phút quá, còn dư chán thời gian luôn á. Trời ơi, sao dư thời gian dữ trời. Xong bước 1 thì mình qua bước 2. Để coi, liếc lại cuốn sổ coi bước 2 là gì. Đây, từ ý chính đã gạch của bước 1, tìm ý tưởng chủ đạo cho logo. Ok, bây giờ những ý chính đã gạch là vậy nè, trên màn hình đó, các bạn thấy không? Bây giờ suy nghĩ coi, từ yêu cầu của khách, mình kiếm cái ý tưởng gì cho logo đây? Kinh doanh cây kiểng, rồi cây nhỏ nhỏ để văn phòng, logo sao cho dễ chịu, thoải mái, cảm giác tích cực và đừng làm trùng để coi. Chưa ra sản phẩm hoàn chỉnh nha, nhưng mà chỉ cần ra cái demo thôi là vui rồi. Mình có thể dùng cái lá để ghép lại thành tên công ty. Là ra một cái ý tưởng logo rồi. Cái ý tưởng logo thứ hai là để coi, cây nhỏ để trong văn phòng. Thì thường người ta hay để kế cái cửa sổ đúng không ta? Rồi, ý tưởng logo thứ hai đó là một cái chậu cây trong cái nền để ở giữa một cái cửa sổ. Cái logo là như vậy đó. Còn vẽ sao để từ từ. Mà designer mà có idea kiểu này vẽ ra dễ lắm. Đó là ý tưởng thứ hai. Ý tưởng thứ ba là một cái logo hình một cái tòa nhà văn phòng mà có hình màu xanh. Để mọi người sẽ hiểu là bên tôi có bán cái cây xanh để giúp cho tòa nhà của quý vị trở nên xanh tươi hơn trong văn phòng, ví dụ vậy. Ý tưởng hay, ý tưởng dở không quan trọng, miễn coi ý tưởng thôi ha. Rồi, ý tưởng thứ tư là để coi dễ chịu, thoải mái, cảm giác tích cực, thì nụ cười của con gái là đáp ứng cái đó. Thì thôi, ý tưởng thứ tư đó là trong cái logo đó sẽ có một cái nụ cười của cô gái bên cạnh một cái chậu cây đó, đại khái như vậy đó. Đúng không? Ý tưởng sơ bộ là vậy thôi. Đạt yêu cầu rồi, ra ý tưởng thôi, còn vẽ để từ từ, đúng không? Vậy là xong, tất cả ngọt ngào và đạt được mục tiêu.
của cái kế hoạch thời gian từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40. Và tới đây thì các bạn cũng đã xong luôn bước số 2 của phương pháp quản lý thời gian mà không ai chơi lại. Thiệt. Và như các bạn đã thấy, cái bước số 2 nó giúp các bạn làm việc siêu nhanh, siêu hiệu quả luôn, đúng không? Vì thực tế là khi mà chúng ta ngồi vào bàn á, thì bạn đã bắt đầu làm việc rần rần luôn rồi. Vì bạn có kế hoạch, bạn có bước 1, bước 2. Trong khi người ta còn chưa biết phải làm gì mà, đúng không? Vậy thì xong bước số 2 nha. Bây giờ tôi tóm lại chút xíu để các bạn đừng có rối. Bước 1 của phương pháp quản lý thời gian không ai chơi lại, đó là lấy cuốn sổ và ghi chú ra và làm cái bản kế hoạch từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40. Và bước số 2 là thực hiện cái kế hoạch đã ghi trên sổ. Rồi sau 2 bước thì bây giờ mình dứt tới bước số 3 thôi, cũng là cái bước cuối cùng của phương pháp quản lý thời gian, hiếm ai xung quanh các bạn chơi lại. Bước số 3 là gì? Khi mà đến 8 giờ 40 và bắt đầu bạn làm xong việc của cái kế hoạch mà các bạn đã soạn từ ngày hôm trước rồi đó, thì bây giờ bạn lại lấy cuốn sổ ra và hãy lên kế hoạch tiếp cho khung giờ từ 9 giờ cho tới 9 giờ 40. Bây giờ ví dụ làm xong đi mới 8 giờ 40 đúng không? 9 giờ mình mới phải làm mà. Thì bây giờ mình có tận tới 20 phút để lên lịch cho khung giờ sau đó. Mà thực ra mình lên lịch mất thời gian có 5 phút thôi các bạn ơi. Tôi làm nhiều tôi biết mà mất khoảng 5 phút thôi. Mình có tới 15 phút để mình giải lao lận. Ví dụ coi, tôi lên kế hoạch khung giờ 9 giờ tới 9 giờ 40. Tôi lên sao coi? Đầu tiên là điền cái khung giờ vô ha. Ở cái chỗ mục tiêu thì tôi sẽ ghi gì đây? Hình như là trong cái bảng mô tả công việc thì chị Bảy khách có ghi là ráng đừng có làm trùng mấy công ty trong ngành của chị nha. Nên là cái khung giờ từ 9 giờ tới 9 giờ 40 này, tôi muốn dành thời gian để nghiên cứu tổng quan những cái công ty trong ngành của chị, xem mấy công ty đó làm logo theo kiểu gì để tôi tránh làm giống họ. Vậy thì mình ghi là mục tiêu ở đây là nghiên cứu 20 công ty cùng ngành của chị Bảy và phân tích kiểu logo họ làm để tránh trùng lặp thiết kế. Ok, đó là mục tiêu. Vậy thì bây giờ các bước mình cần làm những bước gì? Mình vẽ ra các bước cụ thể để hoàn thành được mục tiêu này. Thì bây giờ cũng dễ, làm rất quen các bạn. Ví dụ bây giờ tôi có thể ghi bước 1 là tìm từ khóa cây cảnh văn phòng ở trên Google nha. Sau khi mà tìm xong rồi, qua tới bước 2, mình lưu trang web của họ vào trong Excel. Ví dụ kết quả số 1 là công ty A, lấy trang web đó lưu lại vào Excel. Kết quả số 2 là công ty B, lưu lại vào Excel ha. Và qua bước số 3, lúc này mình lưu xong hết 20 công ty rồi, mình sẽ ngồi bật lại cái file Excel đó, bấm vào từng đường link của từng công ty để xem và phân tích cái kiểu thiết kế logo của họ. Vậy thôi. Các bạn thấy không? Mất 1-2 phút gì đó chứ không được 5 phút để lên kế hoạch nữa. Còn dư chán thời gian để giải lao thiệt luôn. Rồi, plan đồ cũng xong hết đúng không? Nghỉ giải lao đồ cũng xong hết rồi. Bây giờ đúng 9 giờ mình bắt đầu mình làm. Mình lại liếc qua cái kế hoạch mình vừa làm và bắt đầu mình nhau với mình làm. Bốc bước 1 làm liền. Các bạn thấy không? Lại chạy rần rần. Và lại khó ai theo kịp các bạn. Tôi biết là có rất nhiều đồng nghiệp của các bạn tới 9 giờ cũng chưa có biết phải làm gì. Mà trong khi đó bạn làm cũng khá rồi đó. Làm ngọt xớt. Và bạn nhìn cái kế hoạch này đi. Bạn biết chắc chắn là cỡ nào cái người designer này cũng hoàn thành được nhiệm vụ. Vì nó quá rõ ràng. Nó quá trực quan. Và mình thấy được luôn là chắc chắn sẽ làm được. Đúng không? Quá tuyệt vời. Rồi, như vậy là đến cái giờ phút này thì tôi hoàn toàn tin rằng bạn đã hiểu rõ phương pháp này. Bây giờ tôi tóm lại thêm lần nữa cho các bạn dễ nắm nha. Mình tổng kết bước số 1, lấy cuốn sổ hoặc là cái ghi chú ra và làm kế hoạch từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40. Bước 2, làm theo kế hoạch đã ghi trong cuốn sổ đó. Và bước số 3, làm xong hãy lên kế hoạch tiếp cho 40 phút tiếp theo. Và cứ thế lặp lại. Và bây giờ bạn tưởng tượng cái viễn cảnh này mà xem. Với cái phương pháp này, cái bạn designer này 8 giờ cho tới 8 giờ 40 đã có ý tưởng để làm logo rồi. 9 giờ cho tới 9 giờ 40 đã nghiên cứu thị trường xong rồi. Vậy thì bạn này hoàn toàn có thể thiết kế xong luôn cái logo để gửi cho khách chọn mẫu trong 2 cái khung giờ tiếp theo là từ 10 giờ cho tới 10 giờ 40 và từ 11 giờ cho tới 11 giờ 40. Các bạn thấy không? Một buổi sáng đã làm xong một cái dự án rồi, và nếu mà gửi khách mà khách chọn luôn thì là xong cái job này luôn. Đúng không? Và thưa các bạn, nếu mà giả sử bạn này là freelancer, bạn này là người làm tự do đi, thì bạn hoàn toàn có thể sử dụng buổi chiều của mình để vui chơi, nhảy múa, ngủ nghỉ thoải mái. Đơn giản là bạn đã làm xong, đúng không? Và tôi nói rồi, làm kiểu này ai chơi lại các bạn. Và bạn nhìn thấy rất rõ là bạn đang hoàn thành, bạn đang tiến vào mục tiêu, bạn đang chinh phục cái mà bạn đã lên lịch, bạn đang về đích, bạn đang vượt trội. Và bạn thấy những điều đó bạn sẽ rất hài lòng với chính mình. Và thế là cái sự hài lòng này làm cho bạn lại càng muốn làm tốt hơn nữa. Bạn lại càng ở cái vị thế ai chơi lại. Đúng không? Quá sướng. Tôi nói thật các bạn,
thực hành đi, các bạn sẽ thấy cái sự sướng, cái sự đã của cái phương pháp này nha, rất thú vị luôn đó. Và các bạn cho tôi một cái đánh giá nha, thấy hay thì like cho tôi vui nha, còn thấy dở thì cứ mạnh dạn dislike, coi như chấm điểm giùm tôi một cái nha. Đó là các ví dụ về người đi làm. Hồi nãy tôi có hứa là tôi sẽ nói qua về ví dụ của mấy em học sinh đó, thì bây giờ tôi sẽ đề cập tới mấy em này. Thực ra cũng dễ các bạn, lên plan đi. Thí dụ bây giờ chiều chiều tối tối đi ha, và biết rõ là sáng mai mình rảnh, thì lên kế hoạch đi, lấy cái bảng ra, đúng không? Ghi cái ngày, ghi cái giờ đi, 8 giờ cho tới 8 giờ 40 ngày mai, mục tiêu là gì? Ví dụ có thể ghi là làm 3 bài tập toán, ví dụ vậy. Thì bây giờ các bước, bước 1 là sao? Ví dụ coi lại công thức, ôn lại công thức và chép riêng ra công thức ở trên một tờ giấy để dễ dòm và làm, đúng không? Bước 2 là gì? Coi từng bài tập, đừng có vội giải. Mình coi ví dụ bài tập số 1 đi, đừng vội giải, mình có thể coi xong rồi hỏi công thức nào mà tôi chép ra ở bước 1 có thể giải cái bài này, mình trả lời đi. Rồi qua bước 3, dùng cái công thức mà mình vừa mới xác định để giải, vậy thôi. Ví dụ vậy, đúng không? Tùy theo gu, học thuộc lòng thì tính khác, làm toán thì tính khác, học tiếng Anh thì tính khác. Quan trọng làm như thế nào cũng được, nhưng phải chia ra được bước 1, bước 2, bước 3 để ngày hôm sau 8 giờ ngồi vô là làm, chứ không phải suy nghĩ oh my god tôi nên phải làm gì bây giờ, thì như vậy là hỏng. Chơi kiểu đó là bạn chơi không lại người ta đó, chứ không phải là người ta không chơi lại bạn nha. Mình phải tính hết từ ngày hôm trước để 8 giờ ngồi vô là biết làm, không phải loay hoay như gà mắc đẻ. Các bạn thấy á, cái phương pháp này á, về cái tính chinh phục á, nó rất là cao. Tại vì á, nó tối ưu rất là nhiều cái hiệu suất của các bạn và nó đẩy các bạn tiến về mục tiêu. Để nhiều khi á, chỉ trong một buổi hay là một ngày á, các bạn có thể hoàn thành được rất nhiều thứ mà có thể trước đó các bạn có thể mất vài ngày để xong được. Tôi nói thiệt, nhưng đó chỉ là một cái lợi ích thôi. Ở đây chúng ta còn một cái lợi ích nữa, đó là cái lợi ích về tinh thần các bạn. Bạn có thể thấy á, với cái phương pháp này, một ngày của các bạn gần như được chia thành 7 hay là 8 phần nhỏ và mỗi phần nó kéo dài 40 phút, đúng không? 20 phút dành để lên kế hoạch hay là nghỉ ngơi thì thôi bỏ qua đi. Mình nói cái khung 40 phút thôi. Thì với một ngày của các bạn được chia thành 7-8 phần như vậy á, giống như là bạn sống 7 hay là 8 cuộc đời trong một ngày vậy. Nôm na là như vậy nha. Thế là điều gì xảy ra nếu bạn hỏng một cuộc đời thì chả sao cả. Theo một cách nôm na thì bạn còn tới 7 cuộc đời nhỏ khác để sống mà. Tôi lấy ví dụ cho các bạn dễ hiểu về cái sự lạc quan, cái sự tốt đẹp cho tinh thần của cái phương pháp này. Ví dụ bây giờ 8 giờ các bạn mới vô đi. Không biết vì chuyện gì đó các bạn cãi vã với đồng nghiệp và bạn bực bội. Kế hoạch ngày hôm qua bạn lên plan cho ngày hôm nay 8 giờ làm chuyện đó bị phá sản. Ok, không sao cả. Phương pháp này rất linh hoạt. Bây giờ mình dời cái lịch 8 giờ đó lên 9 giờ làm đi. Và mình lên liền một cái plan mới từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40. Ok, bây giờ tôi cho mình cái quyền được bực, được mệt, được không làm gì từ 8 giờ cho tới 8 giờ 40. Còn cái kế hoạch tôi delay nó lại 1 tiếng tôi làm. Có sao đâu, chả sao cả. Tôi đang bực mà. Ok, tôi có 40 phút để sống trong nỗi bực đó cũng được. Nhưng tôi quyết tâm 9 giờ tôi sẽ ở một cái trạng thái khác. Tôi sống lại một cuộc đời khác. Nên tôi mới nói bạn hỏng một cuộc đời không có nghĩa là 7 cuộc đời còn lại trong ngày bạn cũng hỏng nha. Và bạn thậm chí chi tiết hơn, lên một cái plan để giải quyết cái sự bực bội ngay trong khung giờ này luôn cũng được. Ví dụ bây giờ tôi lên plan lại đi, lấy giấy ra lên plan lại đi, 8 giờ tới 8 giờ 40 đúng không? Mục tiêu là gì? Ổn định tinh thần. Bây giờ bước 1 là gì? Nghe sách nói tích cực. Bước 2 nhẩm theo sách nói đó. Ví dụ vậy. Bạn nào biết thiền đúng không? Lên mục tiêu thiền 5-15 phút gì đó, hoặc là nghe nhạc, đại khái như vậy. Bạn làm gì cũng được. Nhưng cái tôi cần là bạn phải biết rõ mục tiêu của mình là gì và các bước để thực hiện mục tiêu đó. Đó là cái mà bạn phải biết đó. Các bạn thấy trên màn hình đó. Bước 1 là nghe sách nói tích cực. Bước 2 là nhẩm theo. Nhẩm theo chừng nửa tiếng là đầu óc mình sẽ được giải phóng và sẽ nhẹ đi cái sự bực bội. Thế thì mình vượt qua được. Mình dùng 1/8 cuộc đời trong ngày để vượt qua được cái sự tiêu cực. Và 9 giờ tới 9 giờ 40 mình bắt đầu làm. Và thế là cuộc đời không bị phá hỏng. Một ngày của các bạn không bị phá hỏng vì một sự kiện. Bạn mất một, bạn vẫn còn 7-8 cái nữa. Đúng không? Siêu chủ động và siêu linh hoạt luôn chứ gì nữa. Không bao giờ tồn tại khái niệm một ngày tồi tệ với các bạn nữa đâu. Tại vì một ngày của các bạn được chia ra làm thành 7-8 cuộc đời nho nhỏ. Nhớ nha. Và tôi nói rộng ra chút xíu nữa. Linh hoạt lên các bạn. Phương pháp này các bạn có thể áp dụng một cách cực kỳ linh hoạt luôn. Là bạn lên những cái mục tiêu dựa theo tình trạng và tâm trạng hiện tại cũng được. Tại vì mình lên theo từng cái mốc 40 phút mà mình đâu có tính gì xa xôi. Đúng không? Nó rất là linh hoạt các bạn. Ví dụ bây giờ chiều đi các bạn, sáng các bạn làm dữ quá, chiều các bạn thấy mệt, không làm nổi nữa thì ok, khỏe. Ví dụ lên kế hoạch từ 3 giờ chiều cho tới 3 giờ 40 chiều đi. Mục tiêu là gì?
nghỉ ngơi có chủ đích. Giờ đang mệt quá, lên mục tiêu nghỉ ngơi luôn. Tại sao không, đúng không? Các bước là gì? Ví dụ, nhiều người bây giờ đang làm việc tại nhà, không có đi tới công ty, đúng không? Thì bây giờ tôi lấy theo cái ví dụ đó đi. Bước 1 là gì? Ngủ 15 phút, nghỉ ngơi có chủ đích. Bước 1, quăng điện thoại, ngủ 15 phút. Bước 2, ngủ dậy xong đúng không? Đi dạo một vòng, vòng nhà hay là đi ngoài lan can gì đó cũng được. Bước 3, sau khi mà đi dạo xong rồi, ngồi nghe một album nhạc, nằm trên ghế sofa lãng đãng nghe album nhạc. Rồi ok, đó, lên mục tiêu luôn. Tới giờ đó tôi làm việc đó, tôi nghỉ ngơi có chủ đích luôn. Tôi lên kế hoạch cuộc đời của mình theo từng cái 40 phút và tôi hồi phục rất là nhanh. Thực sự, đó, xong, tới 3 giờ 40 phút chiều, thực hiện xong cái kế hoạch này rồi đúng không? Thì mình lại lên kế hoạch cho 4 giờ tới 4 giờ 40, đúng không? Cảm thấy tâm trạng sao khỏe, ok, làm việc trở lại, lên một cái kế hoạch để làm việc trở lại cho khung giờ tiếp theo. Còn nếu cảm thấy mệt thì lên tiếp một cái kế hoạch phục hồi. Vậy thôi các bạn. Lúc nào cũng chủ động, lúc nào cũng tỉnh thức, lúc nào bạn cũng kiểm soát được cuộc đời của bạn, chứ không bao giờ để nó bay đi lung tung. Nhớ nha, các bạn thấy một ngày trôi qua rất là tuyệt vời. Nhớ kỹ cái này nha, và ngày nào cũng có thành tựu cả. Đôi khi một ngày mình đạt được những cái thành tựu mà mình không tưởng tượng nổi luôn á. Rồi, như vậy là tôi vừa điểm qua xong một cái phương pháp quản lý thời gian mà tôi tin rằng tới thời điểm hiện tại bạn đã thấy được những cái lợi, những cái ích của nó. Áp dụng đi các bạn, áp dụng đi. Làm nó nhất quán 1 tuần 1 tháng là thế nào cũng thay đổi thôi. Đây là một cái kỹ thuật khá là nâng cao ha. Trước giờ thì tôi chỉ các bạn những cái đơn giản để các bạn làm quen. Thì rất nhiều bạn đã làm quen được với nhiều phương pháp của tôi rồi á. Thì bây giờ mình qua phương pháp này tôi tin rằng chúng ta sẽ rất dễ dàng để làm ha. Đương nhiên thì tôi chỉ hướng các bạn sử dụng cái cách quản lý thời gian này với giờ làm việc, giờ hành chính thôi ha. Nếu các bạn thích thì các bạn có thể áp dụng theo cách tương tự khi các bạn ở buổi tối ở nhà ha, dành ra thời gian chơi với con, thời gian tập thể dục, thời gian học cùng con, đại khái như vậy. Bạn lên kế hoạch để bạn làm chủ hơn và các bạn sử dụng từng phút từng giây cuộc đời của các bạn có ý nghĩa ha. Thì cái này nó cũng rất hay. Đương nhiên buổi tối là optional nha, tùy bạn muốn làm hay không. Còn cái tôi muốn hướng tới là giờ hành chính thì sử dụng phương pháp này là băng luôn, tôi nói thiệt nha. Ok, bài kỳ này tôi xin phép dừng lại tại đây nha. Đương nhiên là dừng cái bài này thôi nha, chứ không phải là dừng mấy bài khác. Bài giảng của web 5 ngày còn rất nhiều. Ở giữa màn hình là cái video mà thuật toán thông minh của YouTube nghĩ rằng đang phù hợp nhất, đang thích hợp nhất và hữu ích nhất với bạn lúc này. Bạn có thể bấm vào để xem tiếp các bạn nha.